Bạn đã bao giờ cầm điện thoại lên chỉ để giải trí 5 phút, rồi cuối cùng lại lướt hơn 1 tiếng mà không nhận ra? Bạn xem hết video này đến bài đăng khác, khi thì cười, lúc thì buồn, rồi khi tắt màn hình chỉ thấy trong lòng rỗng tuếch. Tôi biết cảm giác đó vì tôi từng trải qua. Có một thời gian, tối nào tôi cũng lặp lại vòng xoáy này, mở mạng xã hội lướt mãi, rồi thấy mệt mỏi, cô đơn, thậm chí là chán ghét bản thân. Thật kỳ lạ, càng lướt nhiều, tôi càng thấy mình mất kết nối với chính cuộc sống thật xung quanh. Bạn bè ngồi cùng bàn nhưng ai cũng ôm điện thoại. Cả ngày đi làm xong thì chẳng còn hứng thú với điều gì. Nếu bạn thấy hình ảnh này quen thuộc, thì video hôm nay trên Tài vận 68 sẽ dành cho bạn. Tôi muốn kể cho bạn nghe một câu chuyện giúp bạn hiểu, gốc rễ của những cảm giác đó không chỉ là do bạn thiếu kỷ luật bản thân. Nó nằm ở một điều sâu xa hơn, mất kết nối. Và chính sự nhận ra này mới là chìa khóa thật sự để bạn bắt đầu hành trình phát triển bản thân bền vững, thay vì chỉ cố gắng chống chọi với mạng xã hội trong tuyệt vọng. Trong những cuộc trò chuyện với bạn bè và đồng nghiệp, tôi thường thử đặt ra một câu hỏi rất đơn giản. Bạn có thấy mình từng rơi vào 3 trạng thái này không? Nghiện mạng xã hội, cô đơn và đôi khi ghét chính bản thân mình. Câu trả lời gần như luôn là có. Không chỉ một vài người, mà đa số đều thừa nhận rằng họ gặp tình trạng này thường xuyên. Một người bạn của tôi kể rằng đi cà phê với nhóm bạn, nhưng mỗi người đều cắm cúi vào màn hình điện thoại. Sau buổi gặp đó, cô ấy về nhà và than rằng không ai hiểu mình cả, mình thấy cô đơn khủng khiếp. Một người khác, làm văn phòng, mỗi ngày đều hoàn thành công việc, nhận lương đều đặn, nhưng trong lòng lại chán nản. Anh ấy bảo mình chẳng thấy ý nghĩa trong việc mình làm. Và cũng không ít người, khi nhìn vào gương, lại thấy bản thân chẳng có gì đáng tự hào. Họ so sánh mình với người khác, rồi kết luận mình vô dụng quá. Những câu chuyện này có quen với bạn không? Có lẽ bạn cũng đã từng trải qua một hoặc nhiều trạng thái trong số đó. Thực chất, chúng ta đang bị cuốn vào một cái combo hủy diệt, nghiện mạng xã hội, cô đơn, ghét chính mình. Và điều đáng buồn là combo này ngày càng phổ biến trong xã hội hiện đại. Nhưng bạn biết không, tất cả những điều đó đều có một gốc rễ chung, mất kết nối. Khi bạn mất kết nối với người khác, bạn cảm thấy lạc lõng. Khi bạn mất kết nối với công việc, bạn thấy chán nản, làm việc chỉ để xong chứ không tìm thấy ý nghĩa. Khi bạn mất kết nối với chính mình, bạn dễ rơi vào vòng xoáy so sánh, tự trách và ghét bỏ bản thân. Và khi đời thực không còn đủ hấp dẫn, ta chạy trốn vào mạng xã hội để tìm niềm vui tạm bợ. Nhưng chớ trêu thay, càng lướt, ta lại càng thấy cô đơn và trống rỗng. Điều này có nghĩa là gì? Nghĩa là vấn đề không chỉ nằm ở chỗ bạn thiếu ý chí hay kỷ luật bản thân. Bởi nếu chỉ đổ lỗi cho điều đó, bạn sẽ càng tự trách mình nhiều hơn và rơi sâu hơn vào vòng xoáy tiêu cực. Vấn đề thật sự nằm ở chỗ, chúng ta chưa học được cách kết nối chú tâm với cuộc sống thật. Nếu bạn làm được điều này, bạn sẽ không còn phải gồng mình chống nghiện nữa, mà tự nhiên sẽ thấy đời thực hấp dẫn hơn mạng xã hội. Và đó mới chính là nền tảng vững chắc cho hành trình phát triển bản thân. Vậy làm thế nào để khôi phục lại sự kết nối đã mất? Câu trả lời không nằm ở việc xóa hết mạng xã hội, cũng không nằm ở việc tự hành hạ mình bằng những quy tắc kỷ luật bản thân cứng nhắc. Câu trả lời nằm ở việc học một kỹ năng mới, kết nối chú tâm. Hãy bắt đầu từ thiên nhiên. Một sáng nọ, bạn bước ra công viên, thay vì vừa đi vừa lướt điện thoại, bạn hít một hơi thật sâu, chạm tay vào chiếc lá xanh, cảm nhận sự mát lạnh và từng đường vân nhỏ. Đó không chỉ là một chiếc lá, đó là sự sống, là sự kết nối trực tiếp giúp bạn bình an. Chỉ vài phút mỗi ngày thôi, bạn sẽ thấy mình dễ chịu hơn rất nhiều. Tiếp theo, hãy nhìn vào thú cưng của bạn. Nếu bạn từng vuốt ve chú chó hay chú mèo của mình, bạn sẽ biết cảm giác hạnh phúc ngay lập tức mà không cần điều kiện. Chúng không đòi hỏi gì ngoài tình thương, và khi bạn chú tâm kết nối với chúng, niềm vui sẽ đến tự nhiên, nhẹ nhàng, không cần gượng ép. Rồi đến những người thân yêu. Đôi khi ta quên mất sức mạnh của một cái nắm tay, một cái ôm thật lòng. Hãy thử nắm tay người bạn yêu thương với tất cả sự chú tâm. Bạn sẽ cảm nhận nhiệt độ, độ xiết, thậm chí cả tâm trạng của họ. Đó là sự kết nối mà không lời nói nào thay thế được. Cuối cùng là công việc. Nhiều người ghét công việc vì nghĩ nó vô nghĩa. Nhưng nếu bạn thử đặt trọn tâm trí vào một nhiệm vụ nhỏ, bạn sẽ thấy mình bước vào trạng thái flow, làm việc quên thời gian, tập trung mà hứng khởi. Khi đó, kỷ luật bản thân không còn là gánh nặng phải ép buộc, mà trở thành cây cầu giúp bạn gắn bó với công việc và trưởng thành hơn mỗi ngày. Đó chính là con đường thật sự của phát triển bản thân. Không cần những mục tiêu xa vời, không cần những triết lý cao siêu. Chỉ cần bạn học cách chú tâm kết nối, bạn sẽ tìm lại được niềm vui, sự bình yên và động lực sống ngay trong hiện tại. Bạn thấy không, mọi sự đau khổ đều bắt nguồn từ mất kết nối, và mọi niềm vui đều nảy sinh từ sự kết nối. Vậy nên, thay vì trách mình thiếu kỷ luật bản thân hay than thở rằng cuộc đời vô nghĩa, hãy thử bắt đầu lại từ những hành động nhỏ nhất. Ra ngoài và chạm vào thiên nhiên. Vuốt ve thú cưng của bạn với sự chú tâm. Nắm tay người thân và thật sự cảm nhận họ. Đặt hết tâm trí vào một nhiệm vụ nhỏ trong công việc. Những hành động tưởng chừng đơn giản đó lại có sức mạnh chữa lành kỳ diệu,
Khi bạn duy trì được thói quen này, bạn sẽ nhận ra rằng mình không còn cần chạy trốn vào mạng xã hội để tìm niềm vui. Chính đời thực mới là nơi cho bạn sự an yên. Và từ đây, phát triển bản thân không còn là một khái niệm xa vời, mà là một hành trình mỗi ngày. Nếu bạn thấy những điều này hữu ích, hãy để lại một lượt đăng ký cho kênh Tài Vận 68. Đây không chỉ là nút bấm, mà là lời hẹn để mỗi tuần bạn và tôi lại có dịp kết nối, chia sẻ và cùng nhau lớn lên. Biết đâu, trong những video tới, bạn sẽ tìm thấy chính câu trả lời mà mình đang tìm kiếm bấy lâu.